Mạng tích chập sâu Deep Connect thực sự học được những gì? Trong video này, tôi muốn chia sẻ với bạn một số hình ảnh trực quan giúp bạn trau dồi trực giác của mình về những gì các lớp sâu hơn của mạng tích chập thực sự đang làm. Và điều này cũng sẽ giúp chúng ta suy nghĩ về cách bạn có thể triển khai chuyển giao phong cách Neuron Neural Style Transfer. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Giả sử bạn đã huấn luyện một mạng tích chập. Đây là một mạng giống như AlexNet, và bạn muốn hình dung những gì các đơn vị ẩn Hidden Units trong các lớp khác nhau đang tính toán. Đây là những gì bạn có thể làm. Hãy bắt đầu với một đơn vị ẩn trong lớp 1. Và giả sử bạn quét qua tập huấn luyện của mình và tìm ra những hình ảnh hoặc những vùng patches hình ảnh nào tối đa hóa sự kích hoạt của đơn vị đó. Nói cách khác, cho tập huấn luyện của bạn đi qua mạng Neuron và tìm ra hình ảnh nào tối đa hóa sự kích hoạt của đơn vị cụ thể đó. Bây giờ, hãy chú ý rằng, một đơn vị ẩn trong lớp 1 sẽ chỉ nhìn thấy một phần tương đối nhỏ của mạng Neuron. Và vì vậy, nếu bạn hình dung, nếu bạn vẽ những gì đã kích hoạt sự kích hoạt của đơn vị đó, thì việc vẽ một vùng hình ảnh nhỏ là hợp lý vì đó là tất cả hình ảnh mà đơn vị cụ thể đó nhìn thấy. Vì vậy, nếu bạn chọn một đơn vị ẩn và tìm 9 hình ảnh đầu vào tối đa hóa sự kích hoạt của đơn vị đó, bạn có thể tìm thấy 9 vùng hình ảnh như thế này. Vì vậy, có vẻ như ở vùng dưới của hình ảnh mà đơn vị ẩn này nhìn thấy đang tìm kiếm một cạnh hoặc một đường trông như thế. Vì vậy, đó là 9 vùng hình ảnh kích hoạt tối đa sự kích hoạt của một đơn vị ẩn. Bây giờ, sau đó bạn có thể chọn một đơn vị ẩn khác trong lớp 1 và làm điều tương tự. Vậy đó là một đơn vị ẩn khác, và có vẻ như đơn vị thứ hai này được biểu thị bằng 9 vùng hình ảnh này ở đây. Có vẻ như đơn vị ẩn này đang tìm kiếm một đường. Bạn biết đấy, kiểu như trong phần đó của vùng đầu vào của nó. Chúng ta cũng sẽ gọi đây là vùng tiếp nhận, Receptive View. Và nếu bạn làm điều này cho các đơn vị ẩn khác, bạn thấy các đơn vị ẩn khác có xu hướng kích hoạt trong các vùng hình ảnh trông như thế. Đơn vị này dường như có ưu tiên cho một cạnh sáng dọc, nhưng với ưu tiên là phía bên trái của nó có màu xanh lá cây. Cái này thực sự thích màu cam. Và đây là một vùng hình ảnh thú vị. Đây là màu đỏ và xanh lá cây kết hợp với nhau, sẽ tạo ra màu nâu hoặc màu cam nâu. Nhưng Neuron vẫn vui vẻ kích hoạt với điều đó và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, đây là 9 Neuron đại diện khác nhau, và đối với mỗi Neuron, 9 vùng hình ảnh mà chúng kích hoạt tối đa. Vì vậy, điều này mang lại cho bạn cảm giác rằng, các đơn vị ẩn huấn luyện trong lớp 1 thường tìm kiếm các đặc trưng tương đối đơn giản như một cạnh hoặc một sắc thái màu cụ thể. Và tất cả các ví dụ tôi đang sử dụng trong video này đều đến từ bài báo này của Matthew Ziller và Rob Fergus có tựa đề Trực quan hóa và tìm hiểu mạng lưới tích chập. Và tôi sẽ chỉ sử dụng một trong những cách đơn giản hơn để hình dung những gì một đơn vị ẩn trong mạng Neuron đang tính toán. Nếu bạn đọc bài báo của họ, họ có một số cách phức tạp hơn khác để hình dung những gì một mạng Neuron đang học. Nhưng bây giờ, bạn đã lặp lại quy trình này nhiều lần cho 9 đơn vị ẩn trong lớp 1. Điều gì xảy ra nếu bạn làm điều này cho một số đơn vị ẩn trong các lớp sâu hơn của mạng Neuron? Và mạng Neuron sau đó học được gì trong các lớp sâu hơn? Vì vậy, ở các lớp sâu hơn, một đơn vị ẩn sẽ nhìn thấy một vùng hình ảnh lớn hơn, nơi mà ở cực điểm. Bạn biết đấy, mỗi điểm ảnh pixel có thể ảnh hưởng một cách giả định đến đầu ra của các lớp sau này của mạng Neuron. Vì vậy, các đơn vị sau này thực sự đang nhìn thấy các vùng hình ảnh lớn hơn, nhưng tôi vẫn sẽ vẽ các vùng hình ảnh có cùng kích thước trên các slide này. Nhưng nếu bạn lặp lại quy trình này, đây là những gì bạn đã có trước đó cho lớp 1, và đây là hình ảnh trực quan về những gì kích hoạt tối đa 9 đơn vị ẩn khác nhau trong lớp 2. Vì vậy, tôi muốn làm rõ về hình ảnh trực quan này. Đây là 9 vùng gây ra một đơn vị ẩn được kích hoạt cao. Và sau đó mỗi nhóm, đây là một tập hợp 9 vùng hình ảnh khác nhau gây ra một đơn vị ẩn được kích hoạt. Vì vậy, hình ảnh trực quan này cho thấy 9 đơn vị ẩn trong lớp 2, và đối với mỗi đơn vị, nó hiển thị 9 vùng hình ảnh khiến đơn vị ẩn đó có đầu ra rất lớn, có sự kích hoạt rất lớn, và bạn có thể lặp lại điều này cho các lớp sâu hơn. Bây giờ, trên slide này, tôi biết hơi khó nhìn thấy những vùng hình ảnh nhỏ bé này, vì vậy hãy để tôi phóng to một số trong số chúng. Đối với lớp 1, đây là những gì bạn đã thấy. Ví dụ, đây là đơn vị đầu tiên mà chúng ta đã thấy được kích hoạt cao.
Nếu trong vùng của hình ảnh đầu vào bạn có thể thấy có một cạnh, có thể ở góc đó. Bây giờ, hãy phóng to lớp 2 để xem hình ảnh trực quan đó. Vì vậy, điều này thật thú vị. Lớp 2 có vẻ như đang phát hiện các hình dạng và mẫu phức tạp hơn. Ví dụ, đơn vị ẩn này có vẻ như đang tìm kiếm một kết cấu dọc với nhiều đường thẳng đứng. Đơn vị ẩn này có vẻ như được kích hoạt cao khi có một hình dạng tròn ở phần bên trái của hình ảnh. Đây là một cái đang tìm kiếm các đường dọc rất mỏng. Và cứ tiếp tục như vậy. Và vì vậy, các đặc trưng mà lớp thứ 2 đang phát hiện đang trở nên phức tạp hơn. Còn lớp 3 thì sao? Hãy phóng to nó. Và thực tế, hãy để tôi phóng to hơn nữa để bạn có thể nhìn rõ hơn. Đây là những thứ kích hoạt tối đa lớp 3, nhưng hãy phóng to hơn nữa. Và vì vậy, điều này khá thú vị một lần nữa. Có vẻ như có một đơn vị ẩn dường như phản ứng mạnh với một hình dạng tròn hơn ở phần dưới bên trái của hình ảnh. Vì vậy, điều đó kết thúc bằng việc phát hiện rất nhiều xe hơi. Có vẻ như một cái thậm chí, bạn biết đấy, bắt đầu phát hiện con người. Và cái này có vẻ như đang phát hiện các kết cấu nhất định. Bạn biết đấy, như hình tổ ong hoặc hình vuông, kết cấu thông thường này. Và một số trong số này rất khó nhìn và tìm ra thủ công những gì nó đang phát hiện. Nhưng rõ ràng là nó đang bắt đầu phát hiện các mẫu phức tạp hơn. Còn lớp tiếp theo thì sao? Vâng, đây là lớp 4, và bạn thấy rằng các đặc trưng hoặc các mẫu mà nó phát hiện thậm chí còn phức tạp hơn. Có vẻ như cái này đã học được gần như một máy giò chó, nhưng tất cả những con chó này trông khá giống nhau, phải không? Đây có phải là... Tôi không biết loài chó hay giống chó này là gì, nhưng bạn biết đấy, tất cả những con chó đó, tất cả đều là chó, nhưng chúng trông tương đối giống nhau. Có vẻ như đơn vị ẩn này trong lớp 4 đang phát hiện nước. Cái này có vẻ như đang thực sự phát hiện. Bạn biết đấy, chân của một con chim, v.v. Và sau đó lớp 5, đang phát hiện những thứ thậm chí còn phức tạp hơn. Vì vậy, bạn nhận thấy cũng có. Một neuron dường như là một máy giò chó, nhưng tập hợp chó mà nó phát hiện ở đây có vẻ đa dạng hơn. Và sau đó cái này dường như đang phát hiện bàn phím và những thứ có kết cấu giống như bàn phím, có thể có nhiều chấm trên nền. Tôi nghĩ neuron này ở đây có thể đang phát hiện văn bản, luôn khó để chắc chắn. Và sau đó cái này ở đây đang phát hiện hoa. Vì vậy, chúng ta đã đi một chặng đường dài từ việc phát hiện những thứ tương đối đơn giản, chẳng hạn như các cạnh trong lớp 1 đến các kết cấu trong lớp 2, cho đến phát hiện các vật thể rất phức tạp trong các lớp sâu hơn. Vì vậy, tôi hy vọng điều này mang lại cho bạn một số trực giác tốt hơn về những gì các lớp nông và sâu hơn của mạng neuron đang tính toán. Tiếp theo, hãy sử dụng trực giác này để bắt đầu xây dựng một thuật toán chuyển giao phong cách neuron, Neural Style Transfer.